Chiến hạm Nhật Australia diễn tập trên biển Đông. Nhóm chiến hạm Nhật Bản, trong đó có tàu sân bay trực thăng Izumo, diễn tập cùng hải quân và không quân Australia trên biển Đông. Lực lượng phòng vệ trên biển Nhật Bản GMSDF ngày 28 tháng 6 cho biết các chiến hạm nước này và hải quân Australia tham gia huấn luyện khoa mục tác chiến chống tàu mặt nước và phòng không trên biển Đông. Cuộc diễn tập được tổ chức vào cuối tuần trước với sự tham gia của tàu sân bay trực thăng GS Izumo và khu trục hạm GS Samidare thuộc GMSDF cùng hộ vệ hạm HMAS Anzac và một máy bay tuần thám P-8 Posidon Australia. Thiếu tướng Takahiro Nishiyama chỉ huy đợt triển khai châu Á-Thái Bình Dương, mà chiến hạm Izumo là một phần lực lượng tham gia, đánh giá quan hệ giữa GMSDF và Hải quân Australia là quan trọng. GMSDF sẽ thúc đẩy tăng cường hơn nữa khả năng tương tác với hải quân Uchila nhằm cải thiện môi trường an ninh ở khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương, tướng Takahiro Ishiyama cho biết. Đây là đợt triển khai thường niên GMSDF trong khu vực kể từ năm 2019. Ngoài tàu sân bay trực thăng Izumo, Nhật Bản điều khu trục hạm Sabidare, GS Shinari, tàu đổ bộ GS Shimokita, hộ vệ hạm GS Kumano, cùng với đó là một tàu ngầm tham gia, chiến hạm Shidanui, tuần trước tách khỏi nhóm chiến hạm tháp tùng tàu Izumo tới các quần đảo phía nam Thái Bình Dương. Khu trục hạm Shiranui ngày 24 tháng 6 tham gia diễn tập với tàu tuần tra RKS Teanui của Hải quân biển Kiribati. Trong khi đó, hộ vệ hạm FS Logan của Pháp ngày 23 tháng 6 cập cảng Manila của Philippines và dự kiến tại đây trong 6 ngày, hộ vệ hạm Logan được tích hợp vào nhóm tác chiến tàu sân bay Ronald Reagan của Mỹ trong hai tuần qua tham gia một số cuộc diễn tập đa phương của đơn vị này tại biển Philippines và Biển Đông. GS Izumo thuộc lớp tàu cùng tên là một trong hai chiến hạm lớn nhất trong biên chế GMSDF, chiến hạm dài 248 m lượng giãn nước 27.000 tấn, mang theo 14 máy bay trực thăng. Chính phủ Nhật Bản năm 2018 thông báo kế hoạch hoán cải Izumo thành tàu sân bay hạng nhẹ phục vụ tiêm kích tàng hình, cất hạ cánh thẳng đứng F-3B.